Thưa các bạn, nền thi ca Việt Nam thời tiền chiến từ lâu đã được ghi nhận những giá trị vốn có. Nhờ đó, chúng ta đã được nhẹ nhàng ghé bến Hàn Mặc Tử, Phạm Hầu, Chế Lan Viên, Nguyễn Bính và được mê hoặc bởi Đinh Hùng. Đinh Hùng là một nhà thơ thời tiền chiến. Thơ Đinh Hùng đượm một màu sắc ảo diệu, khát vọng đau đớn và bao la một non nước trường sinh như không bao giờ nguôi cạn. Thi sĩ đưa người đọc đến một thế giới hồng hoang, trái ngược với cuộc sống trăm năm, khám phá những góc cạnh mới về cuộc sống ca chết. Trong mùa đại dịch khủng khiếp này của nhân loại, những bài thơ đi cùng năm tháng xin được trân trọng giới thiệu một bài thơ của nhà thơ Đinh Hùng, Mê Hồn Ca. Bài thơ như có phép thuật nối liền cả kiếp âm dương, nối liền người đi kẻ ở, ngõ hầu làm vơi bớt, làm nhạt nhòa những buồn thương nhân thế. Mê Hồn Ca. Lời nói im, ta nằm chờ siêu thoát, mơ hoàng thành dựng lại bản thanh âm. Mười ngón tay nhung mở cửa để cầm, ôi kiến trúc một chiêm bao thần bí. Ta lạc hồn giữa lâu đài kỳ dị, suốt muôn đời không hiểu dãy hành lang. Dưới hiên tây từng thế kỷ điêu tàn, gạch ngói cũ nghe hoang thềm rụng cánh. Ngày tế tái đợi luân hồi về cảnh, giữa ân tình đứng lặng tượng giai nhân. Dáng thiên thu khêu gợi một đêm tần, lạc ấm cung ngẩn ngơ hồn lệ quỷ. Ta nằm trong di tích cuộc tang thương, khóc thâu đêm cho thấy lại thiên đường, thuở hưng phục, ôi cõi lòng hoang phế. Hồn hỡi hồn, xưa chết chìm dưới bể, hãy vùng lên cười một tiếng bi ai. Máu ta say không chảy thoát hình hài, hằng kinh động chốn ăn nằm vĩnh viễn. Trăng huyết rũ xuống bên đài kỷ niệm, lầu gác xưa nghiêng bóng lấp thời gian. Biết chăng ai trong giấc ngủ hoang tàn, hồn gỗ đá nặng nề vừa tỉnh giấc. Cuối trời loạn thương một vùng sao mọc, ta hát lên chân nhịp bước thần kỳ. Trở về đây sơ xác mảnh tàn y, giữa hoang địa hiện hồn tòa u ngục. Bừng mắt dậy, lửa hồi sinh đỏ rực, thịt xương về trong cổ mộ xôn xao. Hỏa thiêu rồi, làn tử khí lên cao, chiều tái tạo, bâng khuâng từng ngọn cỏ. Hoa thanh quý nở bừng trong diễm sử, thiên tiên đâu về tắm nước sông đào. Ta nghiêng mình làm một trái non cao, và nghe tan vỡ tâm tình trăng sao. Chiều mù sương lẫn trong tiền kiếp lạ, mỗi năm tàn ước vọng một bông hoa. Diệu hương em, trăng xuân dũng, nguyệt thu già, đây thể chất lạc loài đi nức nở. Ôi hư vô, đừng gọi lòng ta nữa, ta phá tan hư ảnh lại điên cuồng. Mộng hoàng vương đâu, hỡi mộng hoàng vương, đêm phản khắc đầy chiêm bao lưu huyết, ta đang nghe thành lạc hồn tiến thiết. Phất tay áo tìm bắt hương hồ điệp, ta thoát hồn về nhập xác em xưa. Trong giấc mộng hai lần giai nhân đẹp, cùng một đêm biến ảo trăng xuân thu. Đây, bài hát đã đi qua tiền kiếp, giữa tơ đàn sao động cánh hư vô, ta chung khóc
cuộc điêu tàn nhã điển, bản trường ca dừng lại mái trời Tây. Trong dông tố hồn ly dân cầu nguyện, nhạc bình xa theo gió tới chân mây. Thủa cô độc hồ trầm tư nổi sóng, gọi hồn ta về núi vọng phu sa. Lời thần nữ mê điên ngoài cửa động, đếm ảo kỳ bay lạc tiếng thiên nga. Ôi vũ trụ muôn đời thoi thóp sống, ta gục quỳ bên những bản cầm ca. Buổi chiều đến sầu lên kim tự tháp, bóng ta đi hoài cảm góc trời này. Từ cố đô hồn lạc xứ về đây, bao hải cốt nổi trôi bờ biển khác. Thủy triều xuống hiện lên tòa vân các, chúng ta cùng sống lại phế vương ôi. Ngủ một giấc đời nhuộm màu kim cổ, ta mỉm cười nên thế sự suy vong. Mau vùng lên giữ lại thái dương hồng, trời lâm nạn thôi hành tinh tan vỡ. Hồn lệ sầu rơi đâu những vùng trời không làm thương nhớ, ta dẫn lối về đây đoàn ca vũ, tự bốn mùa địa ngục vắng âm thanh. Chúng ta khóc như một bầy thú dữ, lòng dã man nghe trái đất tan tành.